Hi, hello anh em nha. Hôm nay mình có về được hai bộ máy Carrier 5H126. Motor nó công suất 150 ngựa nha. Cái model của nó, model của nó là 5H126. Là công suất của nó là nó chạy motor đấu đầu trực tiếp vô là 150 ngựa nha anh em. Còn công suất 5H120 là chỉ có 120 ngựa thôi. Cái này là cái ký hiệu của nó là 5H126, nó là tầm sâu là 150 ngựa đó, anh em để ý cái chỗ này. Máy còn được. Đây là cái lượt nhớt của nó. Máy là tình trạng zin Atanda, máy đẹp lắm. Mình có mở ra kiểm tra rồi, anh em cứ yên tâm về cái phần máy đáng. Mình mua bán xin bao hàng zin Atanda, hàng second hand.